ทอดเลยถาวเว้ย ตาเนี่ยมันตีมือ ได้ ว่านี่มันราชเรียนเด็กคือ อันนี้แต่แรก ตอบเรื่องแต่ไม่ตอบเรื่องได้ยืนตอบไปเชีย อ่ะมวยนี่โกนมวยยังแต่ขนาดตอนนี้ก้าวโกนเลยกันบ้างเดี๋ยวไปโยนปั๊บเลยครับมาเนี่ยเสียงโกนไหนเยอะมาเก่งมาเก่งเอาคนไอ้กันจะทอดเลย ว่าป่านยังเราเลี้ยวเด้มวยนี่เราเลี้ยวเด้เราเลี้ยวเด้อาแต่แน่แต่น้องบ้าน มันได้แฮมรูป ว่านี่อันนี้cònเราลี้ยวđó ta ham lụp ham lụp đó ta ngọt vào bên kia này mà thì ta mong đi mới nè làm ra chùm riêng thế mà ta riêng bự luôn mới mua có ai mà mỗi nét cái nó còn lo ra mỗi nét nó còn lo là nói ta này mà ta để phát xe ởที่ตัวเจ๊มันtaบอกว่าโบจ่าร้อมาจำแนกตัวน้องมาว่านี่ไอ้จำแนกตัวน้องมาเนี่ยนี่เราก็รอเซนมาเนี่ยว่าได้เซนอันนี้เซนแรกนะบิ๊กปี้เลยว่านี่ปูย่อมได้ก่อนจำแม่นraจำเรียงได้มาได้ก็ได้เชื่อมรัวว่าแอบมาบอกว่าจะra điểm phun thế ra điểm phun mà xí là tích tuổi tế mà bà nó xông một bó tía thái và bữa xa có riêng bữa nó có xông bó tía thái nè bà bên mà một cái đây là phu ma nhóm thế này bà phu ma nhóm và mỗi đấy chuyên bị cháu vậy thế anh ấy không mà phu đi mà pin này đấy mình bị cháu mới đặt co với đâu rồi và đấy mạnh mơ co với thế bây giờ miền phạt xa thì mới phạt xa về tới và nó ta chầm rến còn đang này ba xôm giấy có một căn còn rau ta ná có một can mà bảo vào giọt nhé còn mấy nhân viên lạ đá luôn này thoát rồi văng này và này ai chấm nét tụi nó xi ban mà đây ha thung ta bên đây đấy bên đây gì ai chơi nè
Ôi thoát chớn à chúng quá. Giờ xa mà nó liêu vậy à cái nó cái đẹp là nó đấy